lời thì thầm từ quê hương. Có khi nào giữa một chiều thành phố đông đúc, giữa những con đường đầy đèn xe và tiếng còi, bạn chợt dừng lại, rồi nghe lòng mình nhói lên bởi một tiếng mẹ? Có khi nào đang bưng bát cơm nơi đất khách, bạn bỗng thấy nó nhạt đi, vì chẳng còn mùi khói bếp củi, chẳng có tiếng mẹ gọi vào ăn, chẳng có con cá rô đồng mẹ kho mặn cho mấy anh em vét sạch nồi? Tôi viết những dòng này cho bạn người con xa xứ. Dù bạn đang ở Sài Gòn tất bật mưu sinh, hay ở tận trời Âu, Mỹ lạnh giá, tôi tin trong sâu thẳm trái tim bạn vẫn còn nguyên vẹn hình ảnh quê nhà. Một nơi gọi là Bến Tre xứ sở của dừa, của sông nước, của những con người chân tình đến lạ. Và trên tất cả, là nơi có gia đình, có một người mẹ, một người cha, đôi khi chẳng nói gì nhiều, nhưng tình yêu thì lặng lẽ mà thẳm sâu như phù sa dưới đáy sông quê. Người ta thường hỏi, đi xa rồi, điều gì làm mình nhớ nhất? Là món ăn quê hương, là tiếng rao khuya, là hàng dừa trước ngõ. Có lẽ đúng, nhưng hơn cả, đó là gia đình. Là mái nhà mái tôn lập để dỉ sét nắng mưa, là chiếc giường tre nằm cạnh bàn thờ ông bà, là nơi mỗi lần về, mẹ lại trải sẵn chiếu mới và hơ sẵn nồi nước lá xả gừng để xông cho đỡ mỏi mình. Tôi không biết bạn đã đi bao lâu, rời quê bao xa, nhưng tôi biết, có những nỗi nhớ chẳng cần đo bằng thời gian hay khoảng cách. Chỉ cần nghe một câu vọng cổ, thấy một trái dừa xiêm, hay một chiều mưa lất phất, là tim mình lại quặn lên. Mỗi người đi xa, đều mang theo một quê hương, nhưng không phải ai cũng dám đối diện với nỗi nhớ ấy. Vì nhớ rồi, thì chỉ muốn bỏ hết mà về. Nhớ rồi, thì thấy mọi hào nhoáng ngoài kia trở nên vô nghĩa. Nhớ rồi, thì nước mắt cứ thế mà rơi dù đang đứng giữa sân ga hay giữa văn phòng đầy người. Hôm nay, nếu bạn đang thấy lòng mình trống rỗng, hãy ở lại với tôi qua những dòng chữ này. Chúng ta sẽ cùng nhau trở về quê nhà, bằng trái tim, bằng những hồi ức không bao giờ phai. Mái nhà dưới bóng dừa xanh. Nhớ về những ngày tháng êm đềm, những kỷ niệm đầu đời, tôi luôn nghĩ về mái nhà xưa, nơi mà mẹ luôn chờ đợi, nơi mà cha luôn chở che. Căn nhà của chúng tôi nằm lọt thỏm giữa vườn dừa, dưới bóng mát của những hàng dừa xanh mướt, dừa xiêm, dừa nạo, dừa dẻo. Tất cả đều trở thành phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày. Cứ mỗi chiều, khi ánh hoàng hôn nhuộm vàng trên sông Tiền, những trái dừa như những chiếc đèn lồng treo trên cành, làm dịu đi cái nóng bức của buổi chiều hè miền Tây. Gió lùa qua, mái dừa nghiêng nghiêng như những chiếc quạt khổng lồ, đưa hơi mát về gần bên. Căn nhà của chúng tôi không lớn, chỉ có 3 gian đơn sơ, nhưng luôn đầy ắp tiếng cười nói của cha mẹ, anh chị em, và cả tiếng rao bán cá của bác hai bên nhà. Bà mẹ của tôi, một người phụ nữ tảo tần, quanh năm bên bếp, những ngày mưa gió bếp củi luôn đỏ lửa. Còn những khi trời nắng, bà lại tắm gội ngoài giếng, ngồi trên ghế tre cào lá dừa để rổ cá khô, đem đi bán. Nhớ lắm cái khoảnh khắc khi trở về, chỉ cần đặt chân lên con đường làng dẫn vào nhà, tôi đã nghe thấy tiếng mẹ gọi từ xa, con về rồi đó hả? Rồi giọng cha trầm ấm chào đón, về nhà rồi phải không, nghỉ ngơi chút đi. Những ngôi nhà quê, với mùi thơm của gỗ, của rơm rạ, và đặc biệt là mùi cơm mới nấu từ bếp củi, luôn mang lại cảm giác ấm áp. Lửa bếp, dù chỉ là lửa nhỏ, nhưng đã sưởi ấm mọi ngóc ngách trong ngôi nhà. Bữa cơm gia đình, những món ăn không thể quên. Dù ở đâu, với tôi, không gì có thể thay thế được bữa cơm gia đình. Cái bữa cơm mà mẹ luôn dậy sớm, nấu những món ăn thật ngon cho cả nhà. Mẹ chẳng bao giờ nói nhiều, nhưng trong từng món ăn, tôi cảm nhận được sự chăm sóc, tình yêu thương vô bờ bến của mẹ dành cho các con. Canh bí đao nấu với sườn non, đó là món ăn đơn giản nhưng lại ngon vô cùng. Cái vị ngọt mát của bí đao, cái mềm thơm của sườn non, hòa quyện với hương thơm của nồi canh, làm cả nhà quây quần bên nhau ăn cơm. Mẹ bảo, canh này ăn mát lắm, mùa hè mà nấu thì hợp lý lắm con. Mỗi lần về quê, tôi chỉ muốn ăn lại món canh này, chỉ một lần thôi, vì đó là món ăn gắn liền với tuổi thơ tôi. Rồi những món cá kho tộ, món gỏi bưởi chua ngọt, món cơm chiên dừa, không món nào là không mang đậm dấu ấn quê nhà. Những món ăn không cần cầu kỳ, nhưng bao giờ cũng ngon và khiến lòng người ta cảm thấy an yên lạ thường. Mẹ thường nói, ăn xong phải ngồi lại trò chuyện, không khí gia đình là quan trọng lắm. Và những buổi tối sau bữa cơm, cả gia đình ngồi lại bên nhau, kể chuyện cười, chuyện đời, chuyện học hành, chuyện bận rộn mỗi ngày, trong tiếng mưa rơi lộp bộp trên mái tôn,
trong tiếng chim kêu trong vườn. Cha và những bài học cuộc sống. Cha tôi người đàn ông trong gia đình, ít nói nhưng luôn nghiêm khắc. Dù công việc bận rộn với vườn cây, với ruộng đồng, nhưng cha luôn dành thời gian để dạy tôi những bài học về lòng kiên nhẫn, sự chăm chỉ và tình yêu với quê hương. Cha dạy tôi rằng, dù đi đâu, làm gì, phải luôn nhớ quê hương, nhớ về cội nguồn, về những gì mình có. Cha bảo, đừng bao giờ quên cái gốc, dù cho cây có cao đến đâu cũng phải có rễ. Có những buổi sáng sớm, cha gọi tôi dậy từ 4 giờ, bảo tôi ra ngoài vườn giúp cha cuốc đất, trồng cây hay chở phân bón cho ruộng lúa. Tôi không hiểu tại sao cha lại làm việc vất vả như vậy, nhưng khi lớn lên, tôi mới hiểu, cha chỉ muốn dạy tôi tính cần cù, dạy tôi biết quý trọng công sức lao động. Mỗi lần cha làm việc, tôi đều nhìn thấy sự kiên nhẫn trong từng động tác của ông. Những đôi bàn tay gân guốc, những chiếc áo nâu sờn vai vì nắng mưa, nhưng cha vẫn lặng lẽ làm việc không một lời than thở. Mùa mưa ký ức về những cơn mưa miền Tây. Khi mùa mưa đến, không khí ở Bến Tre lại trở nên mát mẻ, dễ chịu vô cùng. Nhưng cũng chính mùa mưa ấy mang đến cho tôi những ký ức khó quên về những ngày ngập nước, về những con đường quê giờ đây trở thành những con suối nhỏ chảy ngang. Lúc ấy, tôi còn nhớ, chúng tôi chỉ có một chiếc ghe nhỏ để đi lại. Mỗi lần mưa xuống, cả nhà lại ngồi trên ghe, chèo ra đồng, vừa tránh mưa vừa tìm bắt những con cá tôm. Có những chiều mưa, tôi ngồi bên cửa sổ, nhìn ra sân, nơi chiếc lá dừa rụng và những giọt nước mưa lăn dài trên cánh cửa. Mẹ nấu nước lá xả gừng để xông cho đỡ lạnh. Và khi trời tạnh, chúng tôi lại cùng nhau ra vườn, ngồi dưới bóng dừa, ăn những trái dừa tươi vừa hái xuống. Những ngày Tết không khí sum vầy. Tết quê tôi, dù không có nhiều lễ hội rình rang, nhưng không khí sum vầy luôn tràn ngập. Ngày Tết, cả nhà quây quần bên nhau, không khí vừa ấm cúng vừa thiêng liêng. Mẹ chuẩn bị mâm cúng gia tiên, rồi nấu bánh chưng, bánh tét, món canh khổ qua để xua đuổi những điều không may. Cái cảm giác ấy vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí tôi. Mỗi lần Tết đến, dù ở đâu, tôi vẫn cảm thấy thiếu vắng một điều gì đó, đó là gia đình, là những khoảnh khắc quây quần bên mâm cơm, là những tiếng cười vang giữa sân, là tấm lòng của mẹ cha dành cho con cái. Dù đã rời xa quê hương Bến Tre, mảnh đất đã nuôi dưỡng tôi từ những ngày đầu đời, trong trái tim tôi, quê hương vẫn luôn hiện hữu. Những hình ảnh về con đường làng, mái nhà đơn sơ hay những vườn dừa xanh mướt không bao giờ phai mờ. Dù sống ở đâu, làm gì, tôi vẫn luôn là con của Bến Tre, và tình cảm ấy không thay đổi. Quê hương là nguồn động viên mạnh mẽ, là nơi tôi tìm thấy sức mạnh để vượt qua những thử thách trong cuộc sống. Khi xa quê, tôi luôn nhớ về những khoảnh khắc giản dị nhưng đong đầy tình cảm. Mỗi buổi sáng tôi ngồi thưởng thức cà phê ở nơi xa lạ, lại nhớ đến những buổi sáng bình yên bên bờ sông quê, ngắm những cây dừa cao vút soi bóng xuống mặt nước trong xanh. Dù ở đâu, tôi vẫn mang trong mình hình ảnh quê hương, từ những con đường gập ghềnh cho đến những bữa cơm gia đình đầy yêu thương. Quê hương trong tôi là tình cảm, là sức mạnh giúp tôi vững bước trong cuộc sống. Dù ở nơi đâu, khi gặp khó khăn, tôi lại nhớ về quê hương, về những cánh đồng, những dòng sông và những người thân yêu. Quê hương là ngọn lửa âm ỉ trong lòng, không bao giờ tắt. Nếu một ngày tôi có cơ hội quay lại Bến Tre, tôi sẽ lại bước chân trên con đường làng quen thuộc, dạo bước dưới bóng dừa xanh, cảm nhận không khí trong lành của quê hương. Tôi sẽ quay về bên mâm cơm gia đình, cùng cha mẹ, anh chị em thưởng thức những món ăn giản dị nhưng đong đầy tình thương. Quê hương Bến Tre sẽ mãi là nơi tôi thuộc về, nơi duy nhất mang lại cho tôi sự bình yên, sự an lành mà không nơi nào có thể thay thế. Quê hương là nơi tôi luôn tìm thấy chính mình, là nơi tôi sẽ trở về mỗi khi cần sự an ủi, bình yên trong tâm hồn. Dù đi xa, tôi vẫn luôn là con của đất Bến Tre, và quê hương sẽ mãi sống trong trái tim tôi.